Chào đón các bạn đến với kênh của Eddie Cương Nguyễn. Mong muốn của tôi là chia sẻ kiến thức và mang lại giá trị cho mọi người. Ngày hôm nay Cương sẽ giới thiệu một món tempura rất là phổ biến. Đó là ebi tempura, còn gọi là tôm chiên tempura. Trước hết là mình có nguyên vật liệu chính của mình, đó là tôm. Trong tiếng Nhật tôm còn gọi là ebi. Cái thứ hai nữa là mình có bột tempura. Chiên món tempura này có thể giữ được độ giòn và màu sắc sáng đẹp hơn, đó chính là sử dụng nước soda lạnh, lá tía tô, cà rốt. Đặc biệt hôm nay nữa là mình có nước sốt củ dền và nước sốt đặc trưng của tempura, đó là suyu, bột mì và cái nữa để mình tạo nên cây hoa anh đào rất là đẹp và thanh thoát, đó chính là mì somen. Ngoài ra chúng ta cũng có gừng nữa và củ cải này chúng ta sẽ bào lên để tạo nên nước sốt thật là thơm ngon cho món tempura của mình. Chúng ta sẽ sơ chế rau củ quả và tôm trước ha. Cái idea cho cái cà rốt này trong món tempura là dùng để hứng giữ cái cây hoa anh đào của mình để nó được đứng thẳng hơn, để bắt mắt hơn. Khi mà mình làm món tempura, con tôm của họ thường là nó hay thẳng đúng không? Để mà thẳng như vậy á thì thường á người ta phải cắt cái phần gân ở bụng như thế này. Ở đây con tôm của mình nó có cái phần gân ở đây, thì mục đích của mình á là mình cắt đứt cái phần gân đó. Rồi sau khi cắt đứt phần gân rồi, mình có thể cắt dọc phần lưng này và mình lấy chỉ ra. Sau khi đó ở phần đuôi này nè mình cũng phải lấy nước ra nha các bạn. Tại sao phải lấy nước phần này? Là khi mà mình chiên á, những cái phần nước này nó sẽ bắn vào dầu và dầu nó sẽ bắn vào cơ thể mình, nó gây nguy hiểm ha. Sau khi mà mình cắt được cái phần gân ở bụng rồi á thì mình chiên con tôm á, nó vẫn chưa thẳng nha các bạn. Ở phần giữa của tôm như thế này nó vẫn còn một đường gân nữa, mà để làm đứt cái đường gân đó như thế nào á thì mình dùng 4 ngón tay của mình và mình ấn con tôm xuống mặt thớt, làm sao cho cái con tôm của mình nó dài ra và nó đứt phần gân đó đi. Đây là sản phẩm mà Cương muốn các bạn đều phải làm được nha. Rồi, một phần ebi tempura như vậy mình làm khoảng 5 con tôm. Rồi sau khi mà mình nắn tôm xong rồi á thì mình tới phần trộn bột tempura ha. Đây là bột tempura nha các bạn. Bột tempura là một loại bột rất là đặc biệt. Nó là hỗn hợp của tất cả loại bột mì có cái cường độ gluten thấp. Nó sẽ làm cho cái món ăn của mình nó trở nên giòn hơn và giữ giòn lâu hơn ha. Bí quyết khác nữa mà mình có thể làm cho món ăn của mình thêm phần hấp dẫn hơn và giữ giòn lâu hơn, đó chính là mình sử dụng nước soda lạnh kèm theo một cái trứng nữa nha các bạn. Rồi, không có cần bỏ gì thêm nữa. Bỏ thêm nữa là nó trào luôn. Định lượng của món tempura của mình á, một bột 1.5 nước soda nha. Có nhiều người á không thích bỏ nước soda cũng được, họ sử dụng nước đá lạnh vẫn ra được cái món tempura đẹp như bình thường. Tuy nhiên làm soda lạnh, những cái vảy gai mà một lát mình làm cho món tempura của mình nó sẽ đẹp hơn rất nhiều. Rồi, như thế này là được rồi ha các bạn ha. Tiếp theo mình sẽ làm cái phần mà tạo màu cho cái bột tempura của mình để mình tạo ra cái cây hoa anh đào ha. Trong lúc đó thì mình sẽ bật lửa lên cho dầu nóng từ từ nha các bạn. Để tạo nên màu hồng thì chúng ta sử dụng nước ép củ dền ha. Nước ép củ dền mình không có cần phải bỏ nhiều lắm đâu, chỉ cần bỏ một ít như thế này thôi. Rồi, sau đó chúng ta sẽ đánh lên cho đều nha. Các bạn muốn tạo màu xanh cũng được, còn tôi thì thích màu hồng, tôi yêu hòa bình. Còn muốn màu xanh dương thì sao các bạn? Mình bỏ hoa đậu biếc nha. Thế là Cương đã làm ra được cái màu hồng này. Những màu sắc khác các bạn muốn là làm như thế nào để có được thì comment ở phía bên dưới, mình sẽ trả lời cho ha. Tiếp theo là mình sẽ chờ cho dầu nóng. Muốn thử lửa hoặc là thử dầu xem mà nhiệt độ của mình đã đầy đủ để mà chiên tempura chưa thì Cương bật mí đó là để mà nhiệt độ phù hợp nhất để chiên tempura là ở nhiệt độ 170 độ. Rồi làm sao để biết dầu nóng? Cách khác nữa tôi có hay dạy học sinh tôi đó là
nhúng tay vô dầu. Nhúng tay vô dầu. Cái này tôi nói thiệt á, là tại vì một số cái nhà hàng Nhật á, cái người đầu bếp Nhật họ rất là bận rộn ha, và tay họ luôn dính dầu các bạn. Để mà nhúng tay vô dầu được á thì các bạn phải nhúng sơ một ít bột như thế này nha, và cho thẳng vào dầu, và mình cảm nhận được cái hơi ấm của nó, có nghĩa là nó đã đạt được nhiệt độ rồi. Có một số tranh cãi về cái vấn đề mà an toàn vệ sinh thực phẩm là tại sao không dùng bao tay để làm đồ ăn ha. Riêng với bếp Nhật á, các bạn phải để tay trần, và bản thân các bạn á, là phải luôn luôn rửa tay cho sạch, sau đó các bạn mới chế biến đồ ăn. Cách chiên tempura thì dễ thôi. Mình sẽ cho tôm vào trong bột khô trước, sau đó vào trong bột mì. Bột khô này có thể là bột tempura cũng được, hoặc là bột mì. Nguyên vật liệu của mình á, cũng có cà rốt luôn, như thế này, bao gồm cả lá tía tô. Lá tía tô các bạn chỉ cần cho vào, thấm cái bột của mình nó vào trong cái phần màu thôi. Đó, mình cho vào trong bột ướt. Cách chiên tempura sau khi mà cho vào bột ướt á, các bạn sẽ lướt cái nguyên vật liệu của mình trên mặt dầu. Sau đó để tạo nên những cái gai đẹp á, cách mặt dầu 30 cm các bạn rải xuống những cái hạt như thế này ha. Sau khi để như vậy vài giây rồi, nguyên vật liệu của mình đã khô dầu rồi á, thì mình lại cho ra dĩa, và bao gồm giấy thấm dầu. Để mà chiên tôm á, thì mình sẽ thấm mà mình chừa phần đuôi lại nha. Sau đó mình cũng lướt trên mặt dầu như thế này nha các bạn. Mình sẽ lướt trên đây vài giây. Sau đó mình lấy ra và cho vào trong bột một lần nữa. Mình sẽ double cái lượng bột lên. Để chiên mấy bạn, con tôm của mình nó sẽ dễ có hình dạng đẹp đẽ hơn ha. Thứ hai nữa là nhìn nó mập mạp hơn, bán có giá. Đó, sau đó mình vẫn tạo nên những cái phần gai như bình thường, bằng cách là cách mặt dầu 30 cm. Thời gian tôm chín là khoảng từ 1,5 phút cho tới 2 phút. Trong lúc chờ cho tôm chín á, mình vớt những cái phần vụn này ra. Rồi chiên cái lá tía tô này mình chỉ cần thấm một nửa mặt thôi ha. Mình chiên mình giữ lại mặt kia nó màu xanh, nhìn cho nó có cái mảng xanh. Rồi tới phần đầu tôm á, thì mình chiên cũng như là mình chiên tôm thôi ha. Mình chỉ cần qua bột khô, sau đó mình cho qua bột nước, và mình chiên cho tới khi mà mình cảm nhận được độ giòn của cái đầu tôm của mình. Mình có thể vớt lên. Tiếp tục mình để cách mặt dầu 1 cm và để cho nó hút dầu ra ngoài. Rồi, phần tiếp theo tới phần mà làm cây hoa anh đào thì mình sẽ sử dụng mì somen. Cách chiên cái cây hoa anh đào của mình như thế nào? Trước hết các bạn sẽ chấm cái phần đầu của cây vào trong bột, sau đó mình sẽ chiên ở trong dầu khoảng 10 giây nha. Rồi khi mà được 10 giây rồi á, thì cái cây của mình nó đã set với nhau rồi á, thì mình thả vào và nhanh chóng mình rải cái bột hồng này lên nha các bạn. Thả càng cao á, thì cái cây hoa anh đào của mình nó sẽ càng đẹp. Nhớ là thả nhiều bông lên nha các bạn, cho cái cây của mình giống như hồi đầu xuân á. Không, tôi nói chơi vậy thôi, tùy theo ý thích các bạn. Để mà mình phân biệt được khi nào cái cây của mình đã sẵn sàng á, thì mình có thể thấy là cái phần bong bóng của cái cây này nó không còn nổi lên nữa, thì khi đó mình có thể vớt lên được rồi. Để an toàn á, thì mình dùng cái cây rây này nè, mình để bên dưới và mình nhẹ nhàng mình lấy lên. Như thế này là mình sẽ được cây hoa anh đào có màu sắc rất là đẹp. Tiếp theo là mình sẽ tới cái giai đoạn trang trí. Trước hết là mình sẽ sử dụng cà rốt.
mình để vào trong phần gốc này ha. Cái mà trọng tâm chính của mình á, gây ấn tượng của mình là cây hoa anh đào thì mình sẽ cho vào đây. Phần cà rốt và phần tôm này nè mình sẽ để ở đây. Tiếp theo là mình sẽ cho những cái nguyên vật liệu chính của mình lên ở rìa ngoài. Đó là những miếng tôm mà nó rất là bắt mắt. Rồi tiếp theo nữa là Cương sẽ làm phần vật liệu ăn kèm. Đó chính là củ cải và gừng. Củ cải và gừng này á, thì mình chỉ cần mài ra thôi. Công đoạn cuối cùng của Cương cũng đã xong rồi ha. Củ cải trắng và gừng mài. Sau khi mà mình mài ra xong rồi mình cho vào trong cái khăn giấy á, mình bớt nước ra ngoài. Sau đó củ cải trắng trước và gừng ở bên trên nha các bạn. Nước sốt của mình dùng ở đây là nước sốt Suyu. Vậy là món tempura của Cương đã hoàn thành xong rồi. Chúc các bạn thành công với món ăn này. Nhớ like, subscribe và share kênh của Cương nha. Nếu có thắc mắc gì á thì các bạn có thể để lại câu hỏi ở phần comment ở phía bên dưới và Cương sẽ sẵn sàng trả lời các câu hỏi liên quan tới món ăn này. Hẹn gặp lại các bạn ở các video sau.